Дизайка сфоткаемся. Ngọc cái lỗ đúng rồi, biết rồi này người đưa phòng này Có nằm giường nào cũng được phải không ạ? đúng rồi. Dạ Cho vâng. Cảm ơn thầy ạ. điện Dạ rồi. mạng wifi này, Dạ. điện này góc này, Dạ được, rồi. cái ở trong này nhé. Dạ vâng ạ. Bấm cho cái số. Dạ rồi. Ôi, cứ giữ nhanh quá, tắt 2 cái luôn. Dạ vâng, cảm ơn thầy. Rồi. Dạ, cho thầy.
một đàn lắm cái rồi bắt đầu quăng cái đầu, sau đó bắt đầu cầm giữ cái nút cái này. Bắt lên đi. Rồi bắt đầu. Sướng can quang bồn lộ can lộ là Ba đi chùa không? Thật thăng đấy, cho nên không gọi là đấy. Mà cuối cùng là ngài chịu đựng mới. Nam mô Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư tôn hòa thượng trí nhung. Một lần nữa, toàn thể chúng sinh chúng con xin trí thành đại lễ tri ân chư tôn hòa thượng Ma Tăng.